Tiền thân là một đơn vị sản xuất, kinh doanh, thi công sơn nước và bột bả tại thành phố Hồ Chí Minh từ năm 2004. Đến năm 2008, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại xây dựng Bảo Sơn chính thức được thành lập.
Hiện nay, Bảo Sơn đã trở thành một trong những công ty uy tín trong lĩnh vực sản xuất sơn nước tại Việt Nam. Thương hiệu sơn Zika nổi tiếng chính là niềm tự hào của công ty sau nhiều năm hoạt động và phát triển. Tọa lạc tại khu công nghiệp Bá Thiện, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, hàng năm nhà máy của công ty cung ứng một sản lượng lớn các sản phẩm sơn ra thị trường khu vực miền Bắc, miền Trung, Nam Trung Quốc và Lào. Nhà máy được trang bị các máy móc thiết bị hiện đại như hệ thống sản xuất sơn tự động có công suất 20.000 tấn sơn nước mỗi năm, 10.000 tấn bột mỗi năm và hệ thống pha màu tự động. Nguyên liệu sản xuất sơn được nhập ngoại 100% từ các nhà cung cấp hóa chất hàng đầu thế giới như Cornell Bros, BASF, Choi. Ngoài ra, công ty còn chú trọng đầu tư phòng thí nghiệm với nhiều trang thiết bị tiên tiến như máy đo pH 5 Plus EcoScan của Mỹ, máy quang phổ Spectrometer 565 và thước đo độ mịn Ericsson của Đức để đảm bảo sự chuẩn xác về lượng và chất của từng sản phẩm. Với sự đầu tư không nhỏ về cơ sở vật chất và sự đóng góp tâm sức của đội ngũ chuyên gia đầu ngành cả trong và ngoài nước, các sản phẩm sơn Zika luôn đạt chất lượng vượt trội, đáp ứng những yêu cầu khắt khe cho mọi công trình. Khả năng chống thấm nước và chống chịu thời tiết cao của sơn Zika được đánh giá sánh ngang với các sản phẩm sơn châu Âu. Một số sản phẩm tiêu biểu như Zika 9-in-1 High Gloss, Zika H-in-1 High Gloss, sơn giả đá Zika, sơn Zika lót kiềm nano cỏ giãn ngoại thất, sơn Zika lót kiềm nano cỏ giãn nội thất đã trở thành sự lựa chọn tin cậy của khách hàng trong nhiều năm qua. Luôn đặt uy tín lên hàng đầu và xây dựng thương hiệu bằng chính nỗ lực không ngừng, học hỏi sáng tạo trong sản xuất kinh doanh. Trong những năm qua, công ty đã đạt được nhiều thành tựu và huy chương. Đạt huy chương vàng và chứng nhận danh hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao phù hợp tiêu chuẩn năm 2013. Áp dụng thành công hệ thống quản lý chất lượng ISO 9001-2015. Đạt top 100 thương hiệu nhãn hiệu nổi tiếng do người tiêu dùng bình chọn năm 2016. Nhận danh hiệu doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu có nhiều đóng góp cho xã hội, nhà quản lý tiêu biểu thời đại Hồ Chí Minh năm 2016. Trong thời gian tới, công ty Bảo Sơn sẽ tiếp tục đầu tư nghiên cứu, nâng cao chất lượng sản phẩm, phát triển các công thức sơn mới với những đặc tính tối ưu hơn, đồng thời tăng cường hoạt động của hệ thống 300 đại lý trên toàn quốc, đẩy mạnh xuất khẩu ra nước ngoài, tiến tới đưa Zika trở thành thương hiệu đứng đầu trong lĩnh vực sơn trang trí tại Việt Nam và trong khu vực. Xin người hãy cùng em vui xuân, mang hạnh phúc cho đời, mang hạnh phúc cho đời. Nhớ nhé anh yêu, nhớ nhé em yêu, mang say đắm cho người. Xin người hãy cùng em vui xuân. Còn nhớ phút giây gặp gỡ, mùa xuân muôn hoa sắc hồng. Chiều xuống gió xuân đồng cháy, để cho môi em ngỡ ngàng. Người đến cho tình em chợt mơ, muôn hoa bổ thư. Mang hạnh phúc tuyệt vời, mang hạnh phúc tuyệt vời. Nhớ nhé anh yêu, nhớ nhé em yêu, mai say đắm cho người. Ôi từng nụ hôn yêu thương, hạnh phúc cho đời, mang hạnh phúc cho đời. Nhớ nhé em yêu, nhớ nhé anh yêu, mang hạnh phúc tuyệt vời. Khi về đừng quên nhé anh. Còn nhớ phút giây gặp gỡ, mùa xuân muôn hoa sắc hồng.
chiều xuống gió xuân đồng trái, để cho môi em ngỡ ngàng, người đến cho tình em chợt mơ. Cho đời mang hạnh phúc cho đời, nhớ nhé em yêu, nhớ nhé anh yêu, mang hạnh phúc tuyệt vời khi về đừng quên nhé anh. Nhìn đôi bướm tung tăng trên cành lá, tôi vui đón chờ, chờ tin xuân thái hòa nở trên khắp nơi như muôn hoa, bâng khuâng nhớ lại một mùa thương đã đi qua. Mùa xuân ấy em với tôi gặp gỡ, đêm 30 giao thừa niềm vui đến không bên bờ. Một căn gác nhỏ vùng ngoài ô thành đô nâng rượu mừng xuân ước mơ. Nghe pháo nổ phan sáng anh mừng, xích lại gần tôi nói rằng: chào xuân vừa sang, chúc xuân đẹp cây bạc lá vàng. Chưa hề đón xuân và xuân nay hái hoa ngàn, một cành đầy mái trắng. Chúc anh mãi yêu nàng, một nàng xuân thắm huy hoàng, hẹn ngày vui đón xuân sang. Bạn thân hỡi, hôm nay xuân lại đến, nhưng xa cách rồi mình tôi thương nhớ người, giờ đây đón xuân nơi xa xôi. Hoa xuân vẫn cười mà trời xuân vẫn mưa rơi. Kỷ niệm ấy tôi biết đâu tìm nữa, đêm 30 sao thừa niềm thương đến không bên bờ. Một căn gác nhỏ vùng ngoài ô thành đô không còn người thân đón đưa. Xuân xuân nay xuân đã về, ngày xuân đến. Xuân xuân này xuân đã về, tiếng chúng ta vừa chào đón mùa xuân. Xuân xuân này xuân đến rồi, cánh em bay về cho tình mình náo nức. Xuân xuân này xuân đã về, nhìn đôi mai vàng chào mừng xuân sang. Nghe âm vang bao con trúc yên lành, đâm thấy ngắm hoa yên ấm an vui. Bao em thơ quay áo mới tươi cười, chào một mùa xuân mới. Xuân xuân này xuân đã về, kính chúc một người với mọi điều mong ước. Chào mừng xuân ta vẫy chào, kính chúc một nhà gặp nhiều an vui. Xuân xuân này xuân đã về, con nước vừa đau vườn ngày xuân đến. Xuân xuân này xuân đã về, tiếng chúng ta vừa chào đón mùa xuân. Xuân xuân này xuân đến rồi, cánh em bay về cho tình mình náo nức. Xuân xuân này xuân đã về, nhìn đôi mai vàng chào mừng xuân sang. Nghe âm vang bao con trúc yên lành, đơn thấy ngắm hoa yên ấm an vui. Bao em thơ quay áo mới tươi cười, chào một mùa xuân mới. Xuân xuân này xuân đã về, kính chúc một người với bao điều mong ước. Trong mưa xuân ta vẫy chào, kính chúc một nhà gặp nhiều an vui. Mùa xuân đã đến, mùa xuân đã đến khắp mọi nơi. Mùa xuân ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đến gần ngày hồn tôi. Người yêu ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đến em mong chờ anh. Người yêu ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân có chiếc hôn đầu tiên. Cho mọi người ấm no đón xuân, nhà nhà yên vui, trẻ thơ cười đùa hồn nhiên, khoe áo mới. Ta có em tuyệt vời đắm say, chiếc hôn ngọt ngào nồng cay. Có em mùa xuân như đến mỗi ngày.
bao ánh xuân về tràn lan mênh mông. Trên cánh đồng chim hót mừng đang thướt tha từng đàn tung bay vui say. Xuân đã về, xuân đã về, ngàn hoa hé môi cười tươi đón gió. Trời bao lá xinh tươi, bao cô gái đẹp, người trong xinh như hoa. Lấp lửa ta áo xanh xanh trên bông tím vàng, đẹp hơn tiên nga. Và bầy em bé rúc rinh khúc khích tiếng cười, dù nhau vui ca. Từng đàn chim non xinh xinh tung bay khắp trời, cùng diêu diễm ca. Một bài ca đón chào mừng, hòa theo tiếng pháo đi đùng. Mừng xuân nay đã về rồi và đông đã vừa qua. Ngập trời bao tiếng chào mừng, nàng xuân duyên dáng về rồi. Về rêu bao tháng tươi vui, lòng ta thấy yêu. Bao ánh xuân về tràn lan mênh mông. Xuân đã về trên cánh đồng, bao bác nông dân cây ruộng vui say xuân. Xuân đã về, xuân đã về, ngàn cô gái quê cười tươi đón.